Chào mọi người, tôi lại đến rồi đây. Hôm nay, chúng ta cùng xem làm thế nào để xử lý mặt nước lấp lánh như thế này, cũng như toàn bộ bố cục của bức ảnh và cách xác định tông màu như thế nào. Cùng xem qua nhé. Trước hết, chúng ta sẽ vẽ một bản phác thảo đơn giản trước. Sau đó sẽ hoàn thiện toàn bộ. Mặt nước chia làm hai lớp để tô nền. Một lớp màu đậm, một lớp màu sáng. Với màu đậm thì độ bão hòa phải cao, với màu sáng thì độ sáng và độ bão hòa đều phải cao. Sau khi làm xong bước này, chúng ta dùng công cụ lasso đa giác để khoanh vùng hình dạng cơ thể con chim này trước. Khi khoanh vùng phần này, chia làm hai bước nhé. Một là phần màu trắng của chúng ta, một là phần màu đỏ ở chân nó. Vì phần màu đỏ sau này cần tạo hình riêng, nên tôi tạm thời tạo một vùng riêng cho nó ở đây. Sau khi làm xong bước này, chúng ta sẽ xử lý phần màu sẫm của mặt nước rồi nhé. Vẫn là xử lý theo từng lớp thôi. Lớp nền, ta đè màu đậm lên trên lớp nền, rồi lên trên lớp màu đậm đó, ta lại đè thêm màu đậm hơn nữa. Chính là phần màu đậm này. Nó không chỉ có một lớp màu đậm, lớp nền chúng ta chọn là một màu hơi xám. Vì đó là màu hơi xám, nên tự nhiên sẽ có màu đậm hơn, và còn đậm hơn nữa sẽ có những màu đậm hơn xuất hiện. Từng lớp để tạo độ đậm. Như vậy thì, màu sắc của mỗi tầng, vị trí của màu đậm ở mỗi tầng, chúng ta đều có thể từng chút một xác định rõ khi thực hiện. Bởi vì mặt nước này khá là hỗn loạn, nên khi mọi người làm, cố gắng dùng nhiều nét bút hơn để tạo hình, kích thước của nét bút trong bức tranh. Hãy tạo ra một chút tương phản, đúng không? Vậy chúng ta quay lại mặt nước phía trước. Mọi người có thể thấy tôi đã tô màu được một phần rồi. Màu của phần này là dựa vào nguyên lý gì để tô lên vậy? Trước hết chúng ta hãy xem toàn bộ so sánh giữa thực và ảo của mặt nước nhé. Màu phía sau nhìn chung đậm hơn một chút, nhìn chung hơi xanh hơn một, còn màu sắc phía trước thì sao? Tổng thể ấm hơn và hơi ngả vàng, cũng sẽ nhạt hơn một chút. Nhưng màu nhạt phía trước và màu đậm có độ tương phản khá lớn, vì vậy tổng thể phía trước có độ tương phản cao, phía sau là phần có độ tương phản yếu. Nếu như vậy, hiệu ứng gần rõ ra mờ của hình ảnh trước hết có thể tạo ra được. Sau khi làm được điều này, chúng ta còn phải xem xét gợn sóng trên mặt nước có một góc nhìn nhất định. Sóng nước không phải là một vòng tròn sao? Vòng tròn này có phối cảnh. Nếu em vẽ sai phối cảnh của vòng tròn này, thì góc nhìn của toàn bộ bức tranh sẽ thay đổi. Cho nên tôi đã thêm rất nhiều màu đậm ở đây, thêm rất nhiều đường vân. Những đường vân này đều được sắp xếp theo độ cong hình elip của ảnh gốc. Như vậy thì phối cảnh mới chính xác. Còn nữa, mọi người lúc đầu đừng vội để ý đến các sọc sáng tối ở trên. Cứ làm theo phương pháp phân lớp trước, một lớp màu nền, một lớp màu đậm, một lớp màu đậm hơn, thêm một lớp màu đậm hơn nữa. Tóm lại, cứ theo từng lớp này mà vẽ, xem chỗ nào, tầng nào cần màu đậm hơn. Cứ từ từ mà trải ra, từ từ mà tô vào là được. Lấy ví dụ như phần trước của chúng ta, đầu tôi có một lớp màu nền, sau lớp nền, tôi phải tô màu đậm lên trên, sau màu đậm, tôi còn phải thêm màu đậm hơn nữa, vì các mảng màu đậm trong bức tranh, mỗi phần đều khác nhau. Nên một lớp màu đậm rõ ràng không thể thể hiện hết tất cả các vùng màu đậm. Vì vậy tôi cần thêm từng lớp một. Ví dụ như phía sau chúng ta, mặt nước này cũng tương tự. Lúc đầu tôi ép một lớp màu đậm tương đối nhạt. Sau đó, tùy theo nhu cầu của bức tranh, xem chỗ nào cần màu đậm hơn, tôi lại ép thêm một lớp đậm hơn. Trong quá trình này, bạn hãy đè màu đậm, đừng bận tâm màu nhạt ở đâu, cũng đừng để ý đến những màu nhạt, vẽ những đường gợn sóng như thế nào, cứ kệ đi. Sau khi đè đủ lớp màu đậm rồi, sau này chúng ta sẽ thống nhất lại, nâng tông màu sáng lên một chút. Như vậy thì mối quan hệ của chúng ta mới đúng. Trước hết em hãy chỉnh toàn bộ khung hình, làm ra đường nét hư thực của toàn bộ mặt nước, sau đó tạo ra các mảng màu lớn. Sau khi có các mảng màu lớn rồi, thì thông qua phân lớp, chúng ta lại tăng độ sáng màu. Vậy chẳng phải đơn giản hơn sao? Sau khi hoàn thành những hiệu ứng lớn này, chúng ta bắt đầu thu nhỏ cọ vẽ lại, làm từ phía sau ra phía trước. Tôi ở đây, tuy rằng vẽ hơi vụn một chút, nhưng phương pháp vẫn là phương pháp này. Lớp màu đậm này ở đây vẫn hơi thiếu một chút, tôi đã bổ sung thêm một ít rồi. Sau khi bổ sung xong thì bắt đầu nâng màu sáng từ trong màu đậm. Khi nâng màu sáng, anh chị phải nhớ kỹ điều này, phần màu nhạt ở phía sau của nó, dù sao nó cũng xuất hiện ở phía sau, cho nên độ đậm nhạt màu sắc của nó so với phần phía trước thì độ tương phản không còn lớn nữa, cho nên sau này dù có những sự tương phản sáng tối này thì sự tương phản của nó cũng sẽ yếu hơn một chút. Phần trước cần tương phản mạnh hơn một chút. Anh thấy tôi tô màu sáng phần trước sáng hơn một chút rồi đúng không? Tại sao vậy? Vì gần rõ xa mờ, gần có màu riêng xa theo môi trường, gần tương phản mạnh, xa tương phản yếu đúng không? Sau khi bạn làm tốt nền tảng tổng thể rồi thì phần còn lại chẳng phải là sự tương phản màu nhạt sao? Bạn có thể trực tiếp tô màu nhạt. Vì chúng ta đã làm xong lớp nền đó rồi, nhưng khi tôi tô ở đây, lại đè thêm nhiều màu đậm nữa, vì nó còn có một số màu bị tắc nghẽn. Những màu bị tắc nghẽn đó bạn không thể không đè, nếu không đè thì màu sáng sẽ không được tôn lên. Cho nên sau khi làm xong màu nền, phần còn lại là dựa theo độ đậm nhạt của hình gốc, dựa theo sự tương phản của ảnh gốc để làm cho nó một chút bế tắc nặng hơn, hoặc gì đó, hoặc là nâng đè lên cho nó một vài màu sắc nhạt hơn hiện ra. Lúc này thì nét bút nhé, cố gắng làm khái quát một chút. Tất nhiên phần phía sau của tôi không khái vì tôi dự định phía sau sẽ làm hiệu ứng làm mờ Gaussian cho nó. Như vậy cảm giác không gian cũng sẽ mạnh, cho nên tôi cố gắng giữ chi tiết phía sau cho nó thể hiện thêm một chút, rồi sau đó làm mờ Gaussian một chút, cảm giác mờ ảo tổng thể và chi tiết đều có đúng không? Sau khi làm đến bước này thì có phải chỉ còn bên phải mấy chỗ sáng nhỏ này chưa vẽ đúng không?
Về phần những chỗ sáng nhỏ này, chúng ta sẽ tìm màu để tô lên. Khi tô cũng phải chú ý, cũng là kỹ thuật phân lớp, cũng là xử lý phân lớp. Vẫn là màu đậm phủ lên màu nhạt phủ lên màu còn nhạt hơn. Hiệu ứng ban đầu của chúng ta là đè nén lớp từ xám đến đậm. Bây giờ chúng ta sẽ dùng lớp từ xám đến sáng để đè nén, đúng không? Sau khi làm xong phần phía sau, chúng ta sẽ bắt đầu làm phần phía trước. Phần phía trước cũng tương tự như vậy. Nếu lớp màu đậm chưa đủ, thì ta bổ sung thêm một chút lớp màu đậm, giống như những đường gợn sóng phía trước. Những gợn sóng này nhất định phải đi theo phối cảnh của chúng ta, bởi vì những gợn sóng này nó mang theo góc nhìn phối cảnh của khung hình mà chúng ta tạo ra, cho nên bạn nhất định phải đi theo phối cảnh. Sau đó từ trung tâm lan ra bên ngoài, càng ngày càng nặng. Được rồi, lúc này bạn sẽ thấy phần nước phía trước không nặng như vậy, nhưng tại sao tôi lại vẽ nặng như thế? Cùng một kỹ thuật phân lớp, bắt đầu từ một lớp nền. Từ lớp nền này, màu đậm được đè dần lên, sau đó thì từ màu đậm này từ từ lấy màu nhạt ra lại, đúng không? Sau khi vẽ đủ màu đậm thì chẳng phải đến lượt vẽ màu nhạt, cho nên màu đậm bạn cứ xử lý. Sau khi đã làm đủ các lớp rồi thì mới tính đến màu nhạt phân lớp thế nào nhé. Rồi bây giờ bắt đầu sang màu nhạt rồi, do chúng ta cân nhắc độ thực ảo của hình ảnh, vì phía trước chúng ta cần tương phản mạnh, phía sau cần tương phản yếu, nên sự tương phản giữa màu đậm và màu nhạt phía trước cũng phải mạnh mẽ hơn một chút. Cứ thế từng lớp thêm vào, giống như góc trái phía dưới này của chúng ta, màu sáng nó hơi lộn xộn đấy, nếu lộn xộn thì em tăng độ tương phản lên, rồi sau đó hình dạng cứ theo ảnh gốc một chút là được. Được rồi, còn phần màu sáng phía trước vẫn phải tiếp tục làm sáng lên. Nếu màu sắc chưa đủ đậm thì phải tiếp tục nén xuống. Khi cảm giác gợn sóng trên mặt nước hiện ra, bạn sẽ nhận thấy, ủa sao vẫn thấy khác với ảnh gốc nhỉ? Vậy chúng ta hãy phủ thêm một chút tông màu ấm vào. Lúc tạo lớp phủ mờ đó, tôi có dùng một chút chế độ, đó là chế độ chồng lớp, rồi thêm một chút ánh sáng ấm vào bên trong. Sau đó bắt đầu làm phong phú chi tiết cho bức ảnh. Quay lại lớp màu nền, tìm vài đường nét đứt đoạn, những chấm rời rạc, kéo dài ra phía ngoài một chút, tìm màu sáng nổi bật, chấm lên trên một ít. Đúng rồi, còn cả chi tiết mặt nước bên dưới. Tóm lại, cảm giác lung linh của khung cảnh này, ngoài những gợn sóng của chúng ta ra thì còn có những mảng màu nhạt này, vùng sáng, kết cấu nữa, chúng ta đều chấm thêm một chút. Sau khi chấm xong, nếu thấy chưa, có thể dùng một số cọ loại phun xịt lên trên, thêm một chút nữa. Tất nhiên loại cọ phun xịt này nếu bạn dùng quá nhiều thì tổng thể bức tranh sẽ trở nên rối mắt đấy. Sau khi làm xong, chúng ta cần xử lý những nét cọ phong phú này, như vùng sáng, đốm màu, một cách hư thực phù hợp. Phần trước tương phản mạnh, phần sau tương phản yếu, phần sau cần làm mờ đi. Và tôi đã tạo viền cho toàn bộ nó. Sau khi tạo viền xong, có thể làm cho không khí của bức ảnh trở nên đẹp hơn, thoải mái hơn một chút, và màu của viền phải làm theo tông màu của hình ảnh. Chúng ta đổi màu viền thành màu xanh ấm, sẽ phong phú hơn một chút. Sau đó quay lại phần con chim. Còn con chim này, trước tiên hãy tạo một khối 2 phân, tổng thể nó vẫn là màu thiên về đỏ và ấm. Sau đó dùng khối 2 phân cắt ra, rồi cắt các khối thể tích bên trong ra, giống như con chim này của chúng ta, nó được chia thành đáy và cạnh bên. Và còn 3 mặt ở phía trên nữa, sẽ có cảm giác như một khối lập phương vậy. Sáng, xám, tối, 3 tầng lớp sáng. Sau khi làm xong thì hãy tìm loại phản quang màu kín. Vào thời điểm này, thể tích của con chim này được coi là một tiêu chuẩn cơ bản của chúng ta rồi nhé. Sau khi làm xong cái này, quan trọng nhất là làm màu sắc như thế nào. Nó nằm trong một tông điệu như vậy. Màu đỏ này của nó thế nào mới có thể hòa hợp với tông màu. Điều đó có nghĩa là bạn phải tạo thêm nhiều ảnh hưởng của ánh sáng và màu sắc bên trong. Bạn cần cân nhắc đến màu sắc của mặt nước tác động lên vùng tối của con chim này. Ánh phản quang, nên tôi ở bên trong đó trước tiên giấu nhiều màu lạnh, bởi vì những màu lạnh này phản ánh màu sắc của ánh trời. Rồi càng gần phần bụng con chim, hoặc càng gần con chim ở phần phía dưới, tôi sẽ thêm nhiều màu xanh lá hơn. Bởi vì mặt nước vốn có màu xanh ấm, phản chiếu vào phần tối của con chim, và màu tổng thể của con chim vẫn hơi ngả trắng, vậy nên độ phản quang sẽ mạnh hơn một chút nhé. Được rồi, sau khi làm xong tiếp tục tạo hình phần chân của con chim. Độ bão hòa của phần chân khá cao và có cảm giác xuyên thấu nhất định. Xuyên thấu có nghĩa là có độ bão hòa nhất định. Vì vậy phần này không được bỏ qua, nếu không thì toàn bộ hiệu quả sẽ không đạt được. Đồng thời con chim này còn có một bóng in xuất hiện trên mặt nước. Vì vậy cái bóng hơi đỏ này, chúng ta cũng không thể bỏ nó đi. Được rồi, nếu làm đến vị trí này thì bức tranh này của chúng ta coi như đã vẽ xong. Nếu mọi người trong lúc vẽ màu sắc và vẽ phác thảo có thắc mắc gì, có thể tham gia phòng thí nghiệm cảnh sắc màu sắc của chúng tôi. Chúng tôi có buổi học vào tối thứ Hai, một hoạt động vẽ tốc độ giới hạn trong 1 giờ. Vào tối Chủ nhật hàng tuần cũng sẽ có một hoạt động sửa ảnh miễn phí. Các hoạt động đều miễn phí. Nếu muốn tham gia, có thể xem phần bình luận cố định, hay nói cách khác là trang chủ của tôi. Vậy thì cùng nhau xem qua hiệu quả cuối cùng đã hoàn thành.